Quán lẩu cũ kỹ vắng lặng suốt cả ngày, nhưng đến tối lại chật kín chỗ ngồi. Bên ngoài còn xếp hàng dài. Tuy nhiên, quán này không phục vụ khách bình thường, mà là các âm binh từ địa phủ. Không chỉ có Hắc Bạch Vô Thường thường ghé qua, mà Diêm Vương cũng thỉnh thoảng đến thưởng thức. 3 ngày trước, khi tôi đang bàn với nhân viên về việc đóng cửa quán lẩu ế ẩm này, thì cửa bỗng bị đẩy mạnh ra. Tôi quay lại nhìn, không khỏi rùng mình sợ hãi. Trước mắt là hai ông chú mặt trắng bệch, cả hai không có chút biểu cảm nào, giống như xác chết trong nhà tang lễ. Trong lòng tôi nghĩ thầm, sao hai người này đi mà không gây tiếng động nào vậy? Một trong hai người cứ hít hà mùi gì đó, rồi buông một chữ, tôi hiểu ra, mỉm cười hỏi, hai vị đến ăn lẩu phải không? Cả hai không trả lời, chỉ bước đến bàn trong góc. Thế là tôi liền gọi nhân viên bắt đầu làm việc. Cô Vương, phục vụ, cầm thực đơn cho khách gọi món xong, tôi cầm thực đơn đi vào bếp. Vào trong bếp, thấy anh đầu bếp Lý Đức Vượng đứng đờ ra trước bồn rửa. Tôi gọi anh ấy một tiếng, anh ấy giật mình quay đầu lại. Anh làm sao thế, thấy ma rồi à? Lý Đức Vượng sợ hãi nuốt nước bọt, nhìn ra ngoài bếp rồi khẽ nói, ông chủ này, hai người ngoài kia có vẻ không phải người đâu. Tôi vừa thấy họ đi nhón chân vào đây, chỉ có ma mới đi nhón chân thôi. Tôi nhìn vẻ mặt nghiêm túc của Lý Đức Vượng, biết anh không đùa về chuyện này. Bên ngoài vẫn còn cô Vương và Trương Tố Linh. Tôi bảo Lý Đức Vượng chuẩn bị lẩu và đồ ăn, tôi sẽ ra xem tình hình. Tôi đi tới quầy thu ngân, nhìn sang Trương Tố Linh và cô Vương. Bàn này để tôi lo liệu. Cả hai nhìn tôi với vẻ thắc mắc, rồi đi vào bếp. Ông chủ thường lười biếng lắm, hôm nay sao lại khác thường vậy? Tôi tiến đến trước mặt hai người khách, mỉm cười nhẹ nhàng. Xin lỗi hai vị, bình ga ở bàn này đã hết, mời hai vị chuyển sang bàn bên cạnh. Cả hai không nói gì, đứng dậy đi về phía bàn bên cạnh. Tôi lén cúi nhìn chân họ, ôi trời ơi, thật sự là họ đi bằng đầu ngón chân. Thấy cảnh này, tôi bỗng chốc hoảng loạn. Hai người ngồi xuống, tôi cố giữ vẻ bình tĩnh, gượng cười một cách khó khăn. Hai vị, để tôi vào bếp xem món đã chuẩn bị xong chưa. Tôi vào trong bếp, thấy cả ba người đều căng thẳng, rõ ràng là Lý Đức Vượng đã kể chuyện này. Tôi cố giữ bình tĩnh, chú Lý, nếu bạn của chú từng gặp chuyện như này, họ có nói cách ứng phó không? Lý Đức Vượng nghĩ ngợi rồi nói, nghe bảo thường là ma đói tìm đến để ăn, chỉ cần phục vụ chu đáo là không sao. Nồi lẩu cay và đồ ăn được chuẩn bị xong, tôi mạnh dạn mang lên bàn. Hai người bắt đầu ăn ngấu nghiến, ăn như hổ đói. Chưa nhai kỹ đã nuốt vào bụng, nhiều thức ăn như thế, chẳng mấy chốc đã thấy đáy. Tôi vội vào bếp bảo Lý Đức Vượng chuẩn bị thêm đồ, chỉ mong họ ăn no để đi ngay. Hai người ăn no rồi bước tới quầy thu ngân. Một trong hai người mở lời, ông chủ, lẩu của anh ngon quá, bao nhiêu tiền đây? 660 đồng. Nghe vậy, hai người nhíu mày một chút, rồi một người lấy ra một túi nhỏ đặt xuống. Sau đó cả hai quay lưng rời đi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, chỉ cần họ đi là tốt rồi. Bất ngờ, một người đột nhiên quay lại, trên gương mặt hiện lên một nụ cười quái dị. Ông chủ, hai anh em chúng tôi sẽ quay lại ăn tiếp. Tôi cố giữ bình tĩnh, gượng cười một cách khó khăn. Hoan nghênh, hoan nghênh. Sau khi hai người đi hẳn, tôi lau mồ hôi lạnh trên trán. Mở túi tiền ra xem, bên trong là những đồng tiền đồng lạnh toát. Giờ tôi không quan tâm đến chúng nữa, vội nhét túi vào quầy thu ngân và bảo Lý Đức Vượng cùng hai người còn lại về nhà. Tôi cũng trở về căn phòng nhỏ của mình, vừa vào phòng liền ngả lưng ngủ ngay. Đêm ấy thật sự khiến tôi sợ hãi. Không ngờ sáng hôm sau, vừa thức dậy tôi đã nhận được cuộc gọi từ đồn cảnh sát. Yêu cầu chúng tôi đến đồn để lấy lời khai. Tới đồn cảnh sát, nghe mô tả từ cảnh sát, chúng tôi đều dựng tóc gáy. Hóa ra hai người đó đã chết cách đây 1 tuần, thi thể vẫn ở nhà xác. Không hiểu sao lại tự mình di chuyển. Chúng tôi kể lại toàn bộ sự việc đêm qua, cảnh sát liền cho chúng tôi ra về và dặn không nên tiết lộ chuyện này. Khi đang rời đi, một ông lão mặc đạo bào vàng gọi tôi lại. Hai người đó có để lại thứ gì không? Tôi ngạc nhiên lắc đầu. Ông ấy có chút thất vọng, nhưng vẫn đưa cho tôi một tấm danh thiếp. Tôi nhìn thoáng qua danh thiếp, trên đó ghi là Linh Dị Cục, Trương Bảo Phong kèm theo một số điện thoại. Tôi hỏi liệu mấy thứ bẩn thỉu đó có ám chúng tôi không? Ông lão quả quyết đáp lại, khiến tôi an tâm. Sau đó, chúng tôi cùng đến quán lẩu dùng bữa chia tay, tính tiền công cho 3 người. Tôi định tìm chủ nhà để lấy lại tiền cọc, nhưng lúc đó đã tối. Tôi nghĩ thôi để mai rồi tính. Khuya muộn, trong lúc mơ màng, tôi nghe thấy tiếng gõ cửa. Bực bội, tôi mở mắt ra. Ai ở ngoài đó, sao lại đến nhà tôi? Rồi có tiếng từ bên ngoài vọng vào. Ông chủ, dậy mở quán đi. Tôi nhận ra giọng nói ấy quen thuộc, chính là giọng của mấy thứ bẩn thỉu đêm qua. Lúc này, âm thanh bên ngoài lại vang lên. Tôi biết anh chưa ngủ, nhưng thử nhìn bên cạnh xem. Tôi liếc mắt qua bên cạnh, thấy trên giường có một người đang nằm. Người đó chính là tôi. Chưa kịp hoàn hồn, tôi lại thấy ở góc phòng có 2 bóng người đứng. Một người lên tiếng, đừng căng thẳng, chúng tôi là quỷ sai. Nghe đến 2 chữ quỷ sai, tôi chợt nghĩ ra điều gì đó, chẳng lẽ tôi đã tận số rồi? Quỷ ria bật cười, nhìn cái mặt sợ sệt của anh kia. Chúng tôi không đến để bắt hồn anh, mà là cần nhờ giúp đỡ. Tôi giúp gì được? Tôi ngơ ngác hỏi. Quỷ ria không vòng vo, mùi vị lẩu của quán anh chuẩn lắm. Anh em tôi có chút rắc rối, muốn mượn quán để tiếp đón một vị khách quý. Tôi đáp, nhưng quán lẩu của tôi đã đóng cửa rồi. Tôi thực lòng không muốn nhận công việc này. Quỷ ai kia nhíu mày, mùi vị ngon như vậy, đóng cửa thì tiếc quá. Hơn nữa, anh em chúng tôi còn phải nhờ quán lẩu của anh để cứu mạng.
Tôi muốn khóc mà không khóc nổi. Các vị quỷ thấy ngon thì có ích gì, phải để người sống thấy ngon mới được chứ. Tôi nói tiếp, kinh doanh ế ẩm, tôi cũng muốn tiếp tục mở, nhưng không có tiền thuê mặt bằng nữa. Quỷ xe bỗng nhiên nghĩ ra điều gì đó, cười nói, anh không kiếm được tiền dương gian, thì có thể kiếm tiền âm phủ mà. Tôi bất lực, hai ngài ơi, tiền âm phủ thì dương gian không chấp nhận đâu. Quỷ giai cười đầy bí ẩn, tiền âm phủ ở trong tay anh thì vô dụng, nhưng ở tay người khác thì chưa biết chừng. Có câu, có tiền mua tiền cũng được, mà. Một quỷ sai khác lấy ra một quyển sách ném qua, anh em tôi phải về địa phủ báo cáo, vị khách quý sẽ đến sau 3 ngày, anh nhớ chuẩn bị cho tốt. Chúng tôi đã viết cách thức vào đây rồi. Nói xong, hai người họ biến mất. Tôi đột nhiên tỉnh dậy, thấy trời đã sáng, tưởng rằng mình mơ, nhưng khi nhìn thấy quyển sách màu nâu sẫm trên đầu giường, tôi biết chuyện này là thật. Dị văn lục âm dương. Tôi cầm sách lên mở ra, một tờ giấy rơi ra. Quỷ khiếp với người, quỷ muốn ăn đồ ăn của nhân gian chỉ có hai cách. Một là nhập vào thân xác, hai là ngâm đồ ăn trong lá liễu 100 năm, sau đó thắp 3 nén hương. Hương này phải xin từ chùa hoặc đạo quán có công đức. Rồi hết, tôi cạn lời, lật xem nội dung trong quyển dị văn lục âm dương, phải nói là nội dung của sách rất đầy đủ. Từ phong thủy đoán mệnh đến kỳ môn bát quái đều có ghi chép. Tôi lật đến phần về tiền âm phủ, đồng tiền nhận đêm qua gọi là quỷ tiền. Thu dọn quyển dị văn lục âm dương, tôi đi ra ngoài tìm lá liễu 100 năm và hương. Lá liễu 100 năm có ở ngoại ô, còn hương thì dễ kiếm, chỉ cần ra đạo quán mua là được. Xong xuôi, tôi trở lại quán, nhìn túi đồng tiền nhỏ kia, rồi lấy điện thoại gọi cho Trương Bảo Phong. Chẳng bao lâu, điện thoại được bắt máy. Tôi không vòng vo, nói thẳng, hai tên đó để lại cho tôi ít quỷ tiền, tôi đang kẹt tiền, muốn đổi ít tiền dương mà tiêu. Đầu dây bên kia, Trương Bảo Phong ngạc nhiên, anh biết cả quỷ tiền sao, tôi sẽ đến gặp anh ngay. Cúp máy, chúng tôi hẹn gặp tại một quán ăn nhỏ. Sau khi ăn xong, Trương Bảo Phong dùng 7.000 đồng đổi lấy 660 quỷ tiền của tôi. Trước khi chia tay, tôi chợt nhớ ra điều gì đó, bèn hỏi thêm, đạo trưởng Trương, có bùa nào trừ tà tránh ma không, tôi có thể mua. Tôi đã quyết định mở lại quán lẩu, nhưng khó mà tránh được chuyện gặp ma. Ít nhất phải có cách tự bảo vệ chứ. Nghe vậy, Trương Bảo Phong nhíu mày, rồi lấy từ trong túi ra 10 tờ bùa. Bùa này tặng cho ông chủ Lâm, sau này có quỷ tiền thì cứ liên hệ với tôi, giá cả dễ thương lượng. Nhận bùa xong, tôi gật đầu đáp, có quỷ tiền tôi sẽ liên hệ anh. Sau khi chia tay, tôi về lại quán, trả tiền thuê nhà 3 tháng cho chủ. Sau đó, tôi ngâm rau và thịt vào nước lá liễu 100 năm. Rồi tôi thêm một ít hoa đỏ sau vườn. Tôi đoán rằng lý do hai quỷ sai thấy lẩu ngon là vì có thêm loại hoa đỏ này. Xong mọi việc, tôi định về phòng trọ thì nhận được cuộc gọi từ Trương Tố Linh. Ông chủ Lâm, em có thể đến đây không? Bố em gặp chuyện rồi. Tôi cúp máy, lái chiếc xe van cũ đến khu nhà của Trương Tố Linh. Thấy tôi, Tố Linh vội chạy đến, ông chủ Lâm, bố em có lẽ bị thứ gì đó bám theo. Anh có thể cho em vay chút tiền không? Tôi cau mày, đưa tôi đi xem tình hình của bố em. Vào đến phòng khách, thấy một người phụ nữ đang cung kính rót trà cho một ông đạo sĩ và một đạo đồng. Nhìn hai người đó, tôi có cảm giác khuôn mặt của họ không thiện lành. Trong dị văn lục âm dương có ghi chép, sống mũi lệch, miệng méo mó, nếu mắt lác thì là tướng gian xảo. Vừa bước vào cửa, hai người đó quả nhiên mắt lác, trong lúc nói chuyện với mẹ của Trương, khóe miệng họ cứ vô thức nhếch lên. Trương Tố Linh dẫn tôi vào một phòng khác, bên trong, bố cô ấy nằm trên giường, mặt mày tái nhợt, mồ hôi lạnh ướt đẫm cả giường, thỉnh thoảng còn thì thào. Đừng bám lấy tôi nhớ trong dị văn lục âm dương có ghi, 3 dấu hiệu khi bị ma ám là mồ hôi lạnh, suy nhược cơ thể và bệnh tật kéo dài. Tôi nhìn sang Trương Tố Linh, hỏi, đã đi bệnh viện chưa? Trương Tố Linh gật đầu. Đi rồi, bác sĩ bảo bố tôi không mắc bệnh gì cả. Tôi liếc nhìn ra ngoài cửa, đạo sĩ kia là do nhà cô mời à? Trương Tố Linh lắc đầu, đạo sĩ đó là mẹ tôi gặp tình cờ 3 ngày trước. Ông ta nói bố tôi sẽ gặp phải thứ gì bẩn thỉu, và hôm qua bố tôi thành ra thế này. Ban đầu tôi tưởng chuyện này có liên quan đến hai quỷ sai, nhưng ngẫm lại, có lẽ không liên quan. Tôi hỏi tiếp, vậy cô vay tiền để làm gì? Trương Tố Linh đầy vẻ chua xót, đạo sĩ nói bố tôi bị ma ám, muốn giải trừ phải tốn ít nhất 10 vạn. Nhà tôi không gom đủ số tiền đó, nên tôi mới phải tìm anh vay tiền. Tôi vô cùng kinh ngạc, giá này có hơi cao quá rồi đấy. Tôi thoáng nghĩ có gì đó mờ ám, tôi liền lấy ra một lọ thuốc nhỏ mắt, nhỏ vài giọt vào mắt. Trong dị văn lục âm dương có ghi chép, nước mắt của trâu đen có thể nhìn thấy ma quỷ, vì trâu đen bẩm sinh có khả năng thông linh. Nhỏ xong nước mắt trâu đen, tôi nhìn về phía bố của Trương Tố Linh, là Trương Đức. Thấy trên vai ông ấy, một bàn tay đen đặc đang giữ lấy 2 ngọn dương hỏa. Ngọn dương hỏa trên đỉnh đầu ông cũng lảo đảo, như sắp tắt bất cứ lúc nào. Nhìn cảnh tượng này, tôi chắc chắn đây là bị ma ám. Nhìn quanh phòng, cửa sổ đã đóng kín, rèm buông xuống, khiến phòng tối đi. Lão đạo sĩ nói làm vậy để tụ âm khí, cho Trương Đức dễ chịu hơn. Dưới gầm giường, tôi thấy một đôi chân ấy nhanh chóng thu lại. Tôi có thể chắc chắn đó chính là con ma đang bám theo bố của Trương Tố Linh. Dù đây là lần đầu tôi gặp ma, tôi cũng không rõ bùa trừ tà của mình có hiệu quả không. Chỉ đành cho tay vào túi nắm lấy lá bùa, rồi đi về phía cửa sổ. Tôi biết rõ rằng ma sợ ánh sáng. Khi tôi định kéo rèm, thì lão đạo sĩ bỗng nói lớn, đừng động vào. Tôi dừng lại, theo phản xạ quay lại nhìn.
Thấy lão đạo sĩ nhìn tôi chằm chằm, mặt đầy vẻ âm u, anh cũng là người trong nghề à? Tôi giả bộ ngạc nhiên. Mẹ của Trương Tố Linh giải thích, đây là ông chủ của con gái tôi. Chào anh, lão tên thật là Hà Hào Kiệt, đạo hiệu là Thanh Phong. Lão đạo sĩ cười nhạt, nụ cười đầy vẻ không thân thiện. Tôi cũng cười và bắt tay Hà Hào Kiệt, đôi mắt của ông ta lạnh lùng đáng sợ. Sao anh vừa rồi lại định kéo rèm? Tôi làm vẻ ngơ ngác, có vấn đề gì sao? Hà Hào Kiệt lắc đầu, mỉm cười trở lại, rồi quay lưng bước đi. Con ma này có thể lấy mạng Trương Đức bất cứ lúc nào, mọi người phải suy nghĩ kỹ. Sau khi hai người họ rời đi, tôi nói với Trương Tố Linh, tôi có thể giải quyết chuyện này. Nghe vậy, cả mẹ con Trương Tố Linh đều nhìn tôi không tin nổi. Tôi không giải thích gì thêm, chỉ dặn họ rằng tối nay tôi sẽ đến để xử lý rồi ra về. Ngồi lại trong chiếc xe van, tôi châm một điếu thuốc, rít một hơi rồi từ từ nhả khói. Tôi lấy ra dị văn lục âm dương, lật xem một hồi và tìm thấy một pháp khí, đó là cây roi làm từ cành liễu, ngâm trong máu chó đen, bôi thêm cho hương cúng, có khả năng trừ ma. Vì thế gọi là roi đánh ma, mỗi lần đánh, ma quỷ sẽ thấp xuống 3 tấc, cho đến khi hồn bay phách lạc. Lưu ý, cây roi này chỉ hiệu quả với tiểu quỷ. Tôi cảm thấy cách này không đủ, liền gọi điện cho Trương Bảo Phong. Tôi kể cho anh ấy đầu đuôi câu chuyện, nghe xong, Trương Bảo Phong im lặng một lát rồi nói, ông chủ Lâm, hiện tại tôi không ở Côn Minh, việc này tôi cũng lực bất tòng tâm. Nhưng dùng roi đánh ma thì chắc chắn xử lý được tiểu quỷ đó. Tôi cúp máy, liền lái xe đi thu thập các vật liệu cần thiết. Đến chiều, mặt trời bắt đầu lặn, tôi mang cây roi đánh ma mới chế tạo trở lại nhà Trương Tố Linh. Trước khi mặt trời khuất núi, tôi dặn Trương Tố Linh chuyển Trương Đức sang phòng khác. Khi trời tối đen, tiểu quỷ bắt đầu hoạt động, nhìn căn phòng đóng chặt cửa, tôi hít một hơi sâu, rồi đẩy cửa bước vào, tiện tay khép cửa lại. Trong phòng vẫn còn sáng đèn, tiểu quỷ nấp dưới gầm giường. Khi tôi vừa bước tới, đèn bỗng vụt tắt, tôi vung roi một phát, chỉ nghe một tiếng thét thảm thiết vang lên. Tôi tiếp tục đánh thêm một roi nữa, tiểu quỷ liền thấp đi 3 tấc. Tôi cứ thế mà đánh túi bụi, rồi dán một lá bùa trừ tà lên. Tiểu quỷ lập tức tan thành khói xanh, hồn phi phách tán. Tôi thở dốc, lau mồ hôi trên trán. Ban đầu tôi nghĩ sẽ là một trận sống còn, không ngờ lại dễ dàng áp đảo. Tiểu quỷ đã bị tiêu diệt, Trương Đức cũng hồi phục kỳ diệu. Cả nhà Trương Tố Linh cảm ơn rối rít, thậm chí còn định quỷ lại tôi. Tối đó, tôi không về, mà ở lại nhà Trương Tố Linh. Tiểu quỷ đã bị xử lý, nhưng còn lão đạo sĩ thì sao? Sáng hôm sau, lão đạo sĩ lại đến cùng với đạo đồng. Thấy Trương Đức khỏe mạnh bình thường, và thấy tôi cũng ở đó, Hà Hào Kiệt lập tức hiểu ra vấn đề. Ông ta cảm nhận được tiểu quỷ đã bị trừ khử từ đêm qua. Ban đầu, ông nghĩ là có cao nhân nào đó ra tay, không ngờ lại là tôi. Tôi cầm trên tay một con dao lớn, mỉm cười nhìn hai người. Con ma bám theo chú Trương hình như đã đi rồi, không cần đạo trưởng phải lo lắng nữa. Trước tình thế này, Hà Hào Kiệt giận dữ nhưng đành bỏ qua, lạnh lùng hừ một tiếng rồi cùng đạo đồng quay đi. Thấy họ rời đi, tôi thở phào nhẹ nhõm và cũng chào tạm biệt gia đình Trương Tố Linh. Vừa bước xuống dưới chung cư, hai bóng người đột nhiên xuất hiện sau lưng tôi. Một người mỗi tay giữ một bên vai tôi. Hà Hào Kiệt nhìn lướt qua chiếc roi đánh ma bên hông tôi, liền hiểu ra mọi chuyện, rồi lạnh lùng nói, thằng nhóc, cách làm roi đánh ma này, mày nghe được từ đâu? Ông ta có thể nhận thấy tôi chưa từng học qua đạo pháp, chắc chắn chỉ là người thường. Trừ được tiểu quỷ có lẽ là nhờ cây roi đánh ma này. Nghe kể từ các bậc tiền bối thôi. Tôi đáp lạnh lùng, thấy tôi bình thản tự tin, Hà Hào Kiệt không tức giận, mà chỉ cười lạnh, không ngờ mưu kế của ta lại bị một kẻ ngoại đạo phá hỏng. Ta chịu thua, nói xong, hai người thả vai tôi ra và quay lưng bước đi. Nhìn bóng lưng họ, tôi có chút ngạc nhiên, chỉ vậy thôi sao? Sau đó, tôi quay về cửa hàng, vớt ra những món ăn và thịt đã ngâm trong nước lá liễu trăm năm. Bận rộn mãi cũng đến chiều, mặt trời dần khuất, trời nhanh chóng tối lại. Tôi cảm thấy vai càng ngày càng đau nhức, liền bước về căn hộ thuê của mình. Bầu trời tối hẳn, người đi đường ngày một đông, lại ăn mặc rất kỳ lạ, tất cả đều vây quanh tôi. Tôi chột dạ, thấy có gì đó không ổn. Tôi đâu có dùng nước mắt bò đen, sao lại có thể nhìn thấy những thứ này? Không kịp suy nghĩ nhiều, tôi quay người bỏ chạy. Đám tiểu quỷ như bám giết phía sau, đuổi theo như keo dính. Khi chạy ngang qua một cửa kính, tôi ngoái đầu lại nhìn phát hiện hai ngọn dương hỏa của mình đã tắt, chỉ còn lại ngọn cuối trên đầu. Tảo khốn thật khéo, tôi vừa chửi thầm, vừa hiểu ra rằng lão đạo sĩ đã làm trò trên người mình. Chỉ một cái vỗ vai mà khiến tôi bị bách quỷ truy sát. Tôi vội vàng dán thêm một lá bùa hộ thân, thợ đóng quan tài, chợt nghĩ ra điều gì đó, tôi định hướng một đường rồi chạy tới một con phố cổ, nơi có một tiệm quan tài. Thấy cửa hàng sắp đóng cửa, tôi hét lớn, chờ đã. Không kịp giải thích, tôi lao đến mở nắp một chiếc quan tài, nhảy vào trong rồi kéo nắp đậy lại. Cậu nhóc, đó là tiệm Hồng Nương Tử, ông chủ Tiêu Viên kinh hãi hét lên. Bỗng một luồng gió lạnh thổi tới, gió này không bình thường. Tiêu Viên quay đầu lại, mặt tái mét, miệng há hốc. Mẹ ơi, mạng già này sắp mất rồi. Ông ta cũng vội vàng nhảy vào một cỗ quan tài khác, đậy nắp quan tài lại, nấp kín trong quan tài. Tôi nín thở, lắng nghe động tĩnh bên ngoài. Theo sách âm dương dị văn lục ghi chép, quan tài là nhà của quỷ, tiểu quỷ bình thường không thể mở nắp quan tài. Quan tài càng tốt càng khó mở. Tôi đã nhắm đúng cỗ quan tài này từ đầu. Bất ngờ, tôi cảm thấy phía dưới thật mềm mại, đưa tay sờ thử, có vẻ như đang chạm vào một khối thịt.
Một giọng nữ vang lên như tiếng thở e thẹn, kèm theo tiếng cười nhẹ. Mềm không? Tôi vội quay lại, bắt gặp ánh mắt của cô gái, đầu sát bên đầu. Nhưng cô ấy tuyệt đối không phải người, chính xác hơn là không phải người sống, vì tôi không cảm nhận được hơi thở nào. Tôi đã sợ đến mức tóc gáy dựng đứng, nhưng vẫn cố giữ bình tĩnh. Xin lỗi đã mạo phạm. Cô ấy cười lạnh một tiếng, ép lên người ta như thế gọi là vô tình mạo phạm sao? Tôi nghẹn lời. Rồi chợt nảy ra ý tưởng, tôi sẽ làm lẩu cho cô ăn. Lẩu tôi làm ngon lắm, Quỷ Anh cũng tấm tắc khen. Cô gái dưới thân tôi ngơ ngác, cô ấy không ngờ tôi lại nói như vậy. Tôi bắt đầu nói linh tinh, chỉ vì sợ dừng lại sẽ mất mạng. Không biết đã nói bao lâu, đến mức khô cả miệng. Cô gái bất ngờ lên tiếng, mặt trời sắp mọc rồi. Lũ tiểu quỷ đã rời đi, anh an toàn rồi. Nhưng 2 trong 3 ngọn dương hỏa của anh đã tắt, muốn tránh bị tiểu quỷ truy sát, anh nên nhanh chóng khôi phục chúng. Cảm ơn. Tôi đứng lên, mở nắp quan tài rồi trèo ra ngoài, nhìn vào cô gái trong quan tài. Lúc này tôi mới thấy rõ dung nhan của cô ấy, khuôn mặt trắng trẻo với ngũ quan tinh tế, rất đẹp, nhưng lại có nét đẹp bệnh hoạn. Cô ấy mặc một bộ hỷ phục đỏ cổ xưa. Cao Hoàn Thiện đến đóng nắp quan tài lại, thấy cô gái bên trong không động tĩnh gì, ông ta thở phào nhẹ nhõm, rồi mắng tôi, cậu có biết bên trong là ai không? Đó là Hồng Nương Tử. Nếu cô ấy nổi giận, Cao Hoàn Thiện chưa nói hết câu thì từ trong quan tài có tiếng vọng ra, cậu nhóc này ngốc quá, không cần chấp cậu ta làm gì. Nghe vậy, Cao Hoàn Thiện mới thôi, nhìn vào vai tôi, rồi nhắc nhở, cậu nhóc, chắc cậu không phải người trong nghề đúng không? Cái chiêu nhị quỷ vỗ vai của giới tà đạo này, không phải dễ đâu. Muốn giữ mạng thì mau thắp lại 2 ngọn dương hỏa kia đi. Tôi chắp tay cảm tạ, vẻ mặt đầy cảm kích, tôi là Lâm Dạ, chủ quán Dạ Hương. Lần này mạo phạm quá, nếu có việc gì cần cứ tìm đến tôi. Rời khỏi tiệm quan tài, tôi gọi cho Trương Bảo Phong để hỏi về nhị quỷ vỗ vai. Nhị quỷ vỗ vai, đây là tà thuật nổi tiếng trong giới giang hồ. Nghe xong, tôi nghĩ đến cảnh bị lũ tiểu quỷ đuổi giết, lòng thấy sợ hãi, vội hỏi ngay, có cách nào để giải trừ không? Ở đầu dây bên kia, Trương Bảo Phong đáp, nhưng anh không thể làm được. Nếu lão đạo sĩ kia không trực tiếp đuổi giết anh, chỉ có lũ tiểu quỷ thôi, anh có thể trốn vào chùa hoặc đạo quán, đợi tôi về giải quyết. Nghe câu này, lòng tôi trùng xuống, chỉ qua một đêm đã suýt mất mạng. Nhưng giờ đã đến nước này, không còn cách nào khác, với lại tối nay tôi còn phải nấu lẩu cho 2 vị quỷ sai. Tôi hỏi, Trương đạo trưởng, nếu giết kẻ thi thuật, có thể phá được nhị quỷ vỗ vai không? Ở đầu dây bên kia, Trương Bảo Phong hiển nhiên không ngờ tôi sẽ hỏi vậy, im lặng hồi lâu mới trả lời, được. Cúp điện thoại, tôi nheo mắt, nếu đã không thể tránh, thì tôi sẽ chủ động. Ban ngày lão đạo không xuất hiện, nhưng tôi biết tối nay mới là lúc lão ra tay. Tôi lại vội làm thêm mấy cây roi đánh quỷ. Đêm nay là lúc tôi hứa nấu lẩu cho 2 quỷ sai, tất cả đèn trong quán đều được bật sáng. Lúc này, tay trái tôi cầm roi đánh quỷ, tay phải cầm dao phay. Chỉ cần cầm cự đến khi quỷ sai đến, thì tôi sẽ không chết. Nếu không cầm cự được, thì coi như số trời đã định. Đột nhiên một giọt nước rơi xuống, tôi ngẩng đầu nhìn lên, thấy một khối nước đen đang tích tụ trên trần nhà, khối nước đó đột nhiên bò xuống. Tôi bất ngờ vung roi đánh quỷ, nhưng khối nước đen chỉ bị văng ra ngoài, không chịu bất kỳ tổn thương nào. Tôi bỏ dao phay, lấy ra lá bùa phá sát, nhưng mặt đất dưới chân bỗng trở nên mềm nhũn. Lập tức từ lò bếp một ngọn lửa bung lên, ngọn lửa phân thành nhiều luồng bắn về phía tôi. Tôi giật mình, và ngay khi ngọn lửa đến gần, cánh cửa tiệm bất ngờ mở ra. Một bóng người xuất hiện, chỉ phẩy tay nhẹ một cái, ngọn lửa lập tức tan biến. Người đàn ông trung niên trong trang phục cổ của quan sai, nhìn mấy thứ kia và cười lạnh, ngũ hành ngự quỷ thuật, cũng thú vị đấy. Người đàn ông trung niên quay đầu nhìn tôi, đã chuẩn bị đồ ăn chưa? Tôi gật đầu lia lịa, đã chuẩn bị xong từ lâu, chỉ chờ ngài đến thôi. Có điều, người đàn ông trung niên hừ nhẹ một tiếng, rõ ràng hiểu ý định của tôi. Dây câu hồn, bỗng trong tay ông xuất hiện một sợi xích sắt, vung mạnh về phía 5 bóng quỷ, dây xích quấn chặt 5 bóng quỷ đó. Người đàn ông trung niên rút một cái túi, kéo về phía mình, 5 bóng quỷ lập tức bị hút vào túi. Người đàn ông trung niên sau đó đưa tay kéo tôi đứng dậy. Ông chủ Lâm, khách của tôi sắp đến rồi, mau mang nồi lẩu ra. Cậu còn nhớ các bước làm chứ? Tôi gật đầu, nguyên liệu đã ngâm trong nước lá liễu trăm năm, 3 nén hương đã chuẩn bị xong. Người đàn ông trung niên hài lòng gật đầu, dặn dò thêm, vị khách này rất quan trọng, cậu phải tiếp đón thật chu đáo. Xin ngài cứ yên tâm, tôi gật đầu, vội vàng vào bếp chuẩn bị. Thứ này giao cho cậu. Người đàn ông trung niên ném cái túi chứa 5 con quỷ vừa bắt được về phía tôi. Tôi cầm lấy túi, cảm thấy lạnh buốt, nghĩ đến việc trong đó chứa những thứ vừa muốn giết mình, tôi có chút sợ hãi. Dù vậy, tôi vẫn giữ túi lại. Cùng lúc đó, trong một căn nhà gỗ xa xa, Hà Hào Kiệt bất ngờ phun ra một ngụm máu, mặt đầy kinh ngạc. Ta không còn cảm nhận được ngũ linh của mình, sao có thể như thế? Tên đồ đệ bên cạnh cũng không thể tin nổi. Thưa sư phụ, ngũ linh của ngài vốn rất khó đối phó. Tên nhóc đó không thể nào tiêu diệt được ngũ linh của ta, chắc chắn có cao thủ ra tay phía sau. Hà Hào Kiệt đứng dậy, quyết định đi tới nơi ngũ linh biến mất. Sau khi tôi bận rộn trong bếp xong thì khách quý cũng vừa đến. Người đàn ông trung niên vội ra cửa đón tiếp, tôi cũng đi theo ra ngoài, muốn xem thử nhân vật lớn nào đã đến. Cách không xa tiệm lẩu, Hà Hào Kiệt nhìn thấy một bóng người đứng ở cửa. Nhìn kỹ hơn, hóa ra là quỷ sai, nhưng hôm nay, bất kể nhóc đó có chỗ dựa nào, cũng phải chết.
Ngay khi Hà Hào Kiệt chuẩn bị ra tay, bỗng một trận gió âm đáng sợ thổi qua. Mặt trăng trên trời bị mây đen che phủ, Hà Hào Kiệt lập tức hoảng hốt. Gió âm cuồn cuộn, khí quỷ che khuất mặt trăng, là dấu hiệu xuất hiện của quỷ vật lớn. Thất gia, tiệm lẩu này có hương vị rất đậm đà. Ngài nhất định phải thử. Một quỷ sai nhìn người đàn ông bên cạnh với vẻ mặt nịnh bợ, vô cùng cung kính. Nhìn thấy người đến, tôi chỉ cảm thấy sởn gai ốc. Dù không thuộc ngành nghề này, tôi cũng biết đó là ai. Bạch Vô Thường, Tạ Bất An, người ta gọi là thất gia. Quỷ sai bên cạnh tôi cung kính cúi đầu gọi một tiếng. Tạ Bất An gật đầu, nhìn sang tôi. Quỷ sai bên cạnh vội vàng giải thích, đây là ông chủ tiệm lẩu. Tôi nhanh trí bước tới cửa, mở cửa ra với nụ cười trên mặt. Thất gia, món đã chuẩn bị xong, mời ngài vào. Tạ Bất An gật đầu, rồi bước vào tiệm. Người ta nói quỷ thường lướt đi, nhưng thất gia, tôi thấy rõ, là đi bộ, như người thường. Theo như dị văn lục, người thì đi, không lướt, quỷ thì lướt, không đi. Gặp quỷ đi bộ, không chớt cũng mất xác. Tới một vị trí yên tĩnh, nồi lẩu cay đã chuẩn bị sẵn. Tôi nhanh tay thắp 3 nén hương. Tạ Bất An rút 2 nén ra, 2 nén hương trong tay ngài biến thành đôi đũa. Tạ Bất An gắp một miếng thịt bò nhúng vào nồi nước dùng 4 lần, rồi chấm vào bát dâu. Đặt miếng thịt vào miệng nhai vài cái, bỗng dưng ngây người. Thấy biểu hiện đó, hai vị quỷ sai lập tức hoảng hốt. Tôi còn hoảng hơn, nếu làm phật lòng thất gia, chẳng phải tôi sẽ bị lôi xuống âm phủ chịu tội trong vạc dầu sao? Tạ Bất An thốt ra một chữ, tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Có thịt thì phải có rượu, thất gia đợi một chút, tôi vào bếp rót rượu cho ngài. Nói xong, tôi quay vào bếp, tôi đã chuẩn bị trước, khi thấy có hoa đỏ trong sân sau, tôi đã hái một ít để ngâm rượu. Tôi cách đây vài hôm, tôi còn thêm vài lá liễu trăm năm vào nữa. Tôi vốn định mời hai vị quỷ sai thử, không ngờ hôm nay lại có dịp dùng đến. Rót một bình rượu nhỏ mang lên, Tạ Bất An khen ngợi hết lời, bảo rượu thật đậm đà. Khi Tạ Bất An đã ăn no, hương cũng vừa tắt. Tiếp theo là bàn chuyện chính, tôi tức thời lui vào bếp, đợi 3 người bàn xong việc, tôi mới bước ra. Tạ Bất An nhìn tôi và nói, cậu bé, lẩu của cậu rất ngon. Dù âm phủ cũng có tiệm lẩu, nhưng không ngon bằng của cậu. Cậu có muốn mở quán phục vụ chúng tôi mãi không? Tôi mỉm cười đáp, được thất gia coi trọng, tôi rất sẵn lòng. Tạ Bất An mỉm cười và nói, cậu nhóc này miệng lưỡi cũng ngọt đấy, bữa này tôi không ăn không đâu. Ấn đường của cậu tỏa đầy sát khí, khí chớt bao quanh. Chắc chắn sắp tới cậu sẽ gặp nạn máu me. Ta có một cách có thể cứu mạng cậu, nhưng thành hay không còn tùy vào ngộ tính của cậu. Xin thất gia chỉ giáo. Tôi đoán rằng tai họa của mình có liên quan đến Hà Hào Kiệt. Tối nay hắn không thành công, chắc chắn sẽ lại ra tay. Tạ Bất An cười mà không nói, chỉ vào chiếc mũ cao của mình, một gặp sinh tài. Tôi chưa hiểu, Tạ Bất An đã đứng lên rời đi. Nhìn hai vị quỷ sai, được rồi, chuyện rắc rối mà hai người gây ra, ta sẽ giải quyết. Cả hai quỷ sai gật đầu liên tục. Trước khi rời đi, một trong hai quỷ sai nhìn tôi nói, ông chủ Lâm, chúng tôi phải xử lý việc khác trước, tạm thời không giúp cậu được. Hãy giữ lấy cây gậy khóc và dây câu hồn này, cách dùng đã viết sẵn trên tờ giấy rồi. Nói xong, họ còn đưa thêm vài thứ lặt vặt khác. Tôi nhận lấy, quỷ sai lại đưa tay đặt lên vai tôi, hai quỷ đã vỗ vai giúp cậu rồi. Lạ thay, ngay khi họ nói xong, tôi thấy mình nhẹ nhõm hẳn. Khi rời đi, hai vị quỷ sai để lại tên mình, vị nói chuyện tên là Triệu Hoán, vị kia tên là Vương Kính. Cửa hàng lập tức trở nên trống trải, không còn bóng dáng một ai. Tôi bắt đầu kiểm tra những thứ Triệu Hoán và Vương Kính để lại cho mình. Một túi tiền, bên trong có 1.000 đồng tiền âm. Sau đó là mấy cây nhang đen, cùng một cây gậy khóc và một sợi xích câu hồn, thêm một lá bùa đen và một mảnh giấy. Tôi mở tờ giấy ra xem, Lâm huynh đệ, không phải là huynh không giúp đệ, mà thực sự thân huynh còn khó bảo toàn. Đây là gậy khóc và dây câu hồn, là pháp khí chuyên dụng của quỷ sai chúng ta. Trên bùa đen có lực của quỷ, dán vào sẽ có thể sử dụng tạm hai pháp khí này. Gậy khóc dùng để đánh quỷ, dây câu hồn dùng để câu hồn. Cuối cùng là một lời nhắc nhở, nhớ kỹ 4 chữ trên mũ của thất gia. Vừa đọc xong, tờ giấy đột nhiên bốc cháy. Tôi cầm hai món pháp khí trong tay, trong lòng không yên. Tôi đã từng thấy sức mạnh của Hà Hào Kiệt, nhưng đến bước này, dù không đánh lại cũng phải đánh. Ban đêm Hà Hào Kiệt không ra tay, cũng nằm trong dự đoán của tôi. Ban ngày tôi còn mượn được một cây cung phức hợp của lão Lý ở bếp, chỉ không biết có tác dụng gì với lão đạo kia không. Nửa đêm, tôi núp trong tiệm lẩu, cửa tiệm mở toang. Đêm nay không có quỷ sai đến, lão đạo này nhất định sẽ tới giết tôi. Khoảng 1 giờ rưỡi sáng, xung quanh đã tối om, chỉ còn ánh sáng yếu ớt từ những cột đèn đường hai bên. Tôi thấy hai bóng người tiến đến, nhìn kỹ thì là lão đạo và đứa đồ đệ, tôi liền giương cung, lắp tên. Mũi tên bắn ra dừng lại giữa không trung trước mặt Hà Hào Kiệt. Tôi vội lấy nước mắt bò đen thoa lên hai mắt, lúc này tôi mới thấy một nữ quỷ mặc áo trắng đang lơ lửng trước mặt Hà Hào Kiệt. Ha ha, dùng một cây cung hỏng mà cũng muốn giết ta, thật là nực cười. Hà Hào Kiệt nhìn sang đạo đồng bên cạnh, ra lệnh, đưa tên nhóc này ra đây, đừng giết ngay, hỏi xem năm linh hồn của ta ở đâu trước đã. Đạo đồng lập tức đồng ý, lao thẳng vào tiệm. Đạo đồng di chuyển rất nhanh, chỉ trong chớp mắt đã đến trước mặt. Tôi lập tức dán lá bùa đen lên mình, luồng khí đen bao phủ toàn thân. Bỏ cung phức hợp đi, tay cầm gậy khóc, tay kia nắm dây câu hồn.
Đây là pháp khí của quỷ sai, ngươi chỉ là phàm nhân, có dùng nổi không? Đạo Đồng hơi ngạc nhiên một chút, sau đó tỏ vẻ khinh thường. Ngay lập tức bắt ấn, lẩm bẩm niệm chú, dưới môn hộ chế ngự quỷ hồn, ta là đỉnh cao bên đạo môn, quỷ tới. Ngay sau đó, một đám khí đen xuất hiện quanh Đạo Đồng, rồi lao về phía tôi. Tôi không nói lời nào, vùng gậy khóc lên, đám khí đen hét lên đau đớn, sau đó tan biến thành mây khói. Ngươi có thể dùng gậy khóc? Đạo Đồng tỏ ra vô cùng kinh ngạc, ngươi không phải là quỷ sai, gậy khóc này trong tay ngươi đáng ra không có sức mạnh. Tôi quất dây câu hồn, đánh về phía Đạo Đồng. Đạo Đồng nghiêng người, tránh đòn khó khăn, rồi lập tức quay lưng bỏ chạy. Hắn tưởng tôi chỉ là một người bình thường, nhưng hắn không ngờ tôi có thể dùng pháp khí của quỷ sai. Từ xa, Hà Hào Kiệt thấy tình cảnh này cũng không khỏi nghi hoặc. Nhưng khi thấy lá bùa đen trên ngực tôi, Hà Hào Kiệt đã hiểu chuyện gì đang xảy ra. Hắn lập tức lấy ra một chiếc chuông, chuông âm vang lên, vạn quỷ hiện hình, quỷ dữ khắp tám phương chớ ẩn nấp, theo lệnh của ta. Xung quanh vô số luồng khí đen hướng về phía Hà Hào Kiệt, sau đó lao thẳng về phía tôi. Thấy cảnh tượng này, tôi cũng giật mình hoảng hốt. Dây câu hồn, tôi vung dây câu hồn, trên đường đi, các luồng khí đen bám dính vào dây sắt. Những gương mặt đau đớn hiện ra, kêu gào thảm thiết. Thấy đám quỷ không thể lại gần tôi, Hà Hào Kiệt bèn dùng hai ngón tay chỉ vào bụng, ngực và trán. Một tiếng hét vang lên, cổng trời đã mở, ác quỷ nhanh chóng tới. Chớp mắt, những luồng khí đen quay đầu và chui vào trong người Hà Hào Kiệt. Hà Hào Kiệt toàn thân co giật, mắt biến mất, chỉ còn lại bóng đen. Hắn nhìn chằm chằm vào tôi, giọng nói khàn đục, nếu không phải vì 5 linh hồn cắt đứt liên kết làm hao tổn nguyên khí của ta, đối phó với kẻ ngoại đạo như ngươi, ta không cần phải dùng đến chiêu này. Tôi nắm chặt gậy khóc và dây câu hồn, cảnh giác nhìn Hà Hào Kiệt. Lúc này hắn tạo cho tôi cảm giác cực kỳ quái dị, thậm chí đáng sợ. Hà Hào Kiệt bỗng xuất hiện trước mặt tôi, giáng một trường. Tôi còn chưa kịp vung gậy khóc, đã bị đánh bay và ngã xuống đất. Lá bùa đen trên ngực vỡ thành bụi, âm lực biến mất. Gậy khóc và dây câu hồn trong tay tôi cũng bắt đầu cháy, cuối cùng hóa thành tro bụi. Hai pháp khí biến mất, ngươi còn gì để đấu với ta? Hà Hào Kiệt cười lạnh, vẻ mặt đắc ý. Hắn bước tới, bóp cổ tôi và nhấc lên. 5 linh hồn của ta đâu? Tôi thở dốc, chóng mặt quay cuồng, biết rằng mình chắc chắn sẽ chết. Ngay khi tôi nghĩ mình sẽ chết dưới tay lão đạo này, chợt nhớ ra điều gì đó. Tôi hét lên hết sức, thấy sinh tài. Hà Hào Kiệt giật mình, chưa kịp phản ứng, cánh tay hắn đã mọc ra những đốt cây. Đây là cây vấn tiên, Hà Hào Kiệt thốt lên, bỗng nhận ra điều gì. Không ổn, cây vấn tiên còn được gọi là cây giò vàng, nơi nào cây mọc rậm rạp, dưới đất ắt có vàng. Hà Hào Kiệt vội thả tôi ra, nhưng đã quá muộn. Cả cánh tay hắn đã hóa thành kim loại, và quá trình vẫn tiếp tục lan ra khắp cơ thể. Giờ hắn mới hiểu đó là loại pháp thuật gì. Dân gian có truyền thuyết rằng nếu gặp hắc bạch vô thường, đừng sợ. Nếu gan dạ, hãy nhặt đá ném vào bạch vô thường, y sẽ tức giận và ném bạc trở lại. Nhưng đừng ném vào hắc vô thường, vì y sẽ bắt hồn của bạn. Đây là ý nghĩa của thấy sinh tài. Sư phụ, Đạo Đồng hoảng hốt chạy tới, nhìn đệ tử của mình, ánh mắt Hà Hào Kiệt lóe lên vẻ lạnh lùng, sau đó cười lạnh nói, vậy ngươi thay ta chịu một chiêu này nhé. Hà Hào Kiệt đặt tay lên vai Đạo Đồng, cơ thể Đạo Đồng dần biến thành kim loại, trong khi phần kim loại trên người Hà Hào Kiệt từ từ biến mất. Cơ thể Đạo Đồng đã hoàn toàn hóa thành kim loại, chỉ còn lại cái đầu. Hà Hào Kiệt nhổ ra một bãi nước bọt, lẩm bẩm, cái giá của nhân quả thật là đáng sợ. Ngay lúc đó, một mũi tên bất ngờ bắn tới, trúng vào vai hắn. Tôi không nói lời nào, tiếp tục kéo cung bắn thêm một mũi tên nữa. 3 mũi tên liên tiếp bắn trúng Hà Hào Kiệt, nhưng không hề có giọt máu nào chảy ra. Ngược lại, Đạo Đồng trên mặt đất lại phun máu ra miệng. Thấy cảnh tượng kỳ quái này, tôi rùng mình sợ hãi. Mũi tên cuối cùng tôi nhắm thẳng vào đầu Hà Hào Kiệt. Mũi tên này bắn trúng ngay giữa trán, nhưng Hà Hào Kiệt vẫn không hề hấn gì, căm hận nhìn tôi chằm chằm. Thằng nhóc, một người phàm như ngươi mà có thể ép ta tới mức này, thật đáng khâm phục. Nhưng tất cả kết thúc rồi. Hà Hào Kiệt cười điên cuồng, rút ra một lệnh bài đen, miệng hô lớn, 300 nghề tà môn, chỉ có ta là vua chế ngự quỷ. Ra lệnh, ác quỷ xung quanh mau tới đây. Trong nháy mắt, gió lạnh nổi lên khắp nơi, nhiệt độ lập tức giảm xuống. Hà Hào Kiệt tự tin tuyệt đối, đắc ý đến cực điểm. Nhóc con, hôm nay là ngày chết của ngươi. Với đạo hạnh của ta, có thể dùng lệnh này triệu hồi hàng ngàn ác quỷ quanh đây chơi trận. Sắc mặt tôi trở nên tái xanh, nhưng đột nhiên nghĩ ra điều gì đó, lấy 6 nén hương đen ra và thắp lên. Trong sách dị văn âm dương có ghi lại, đây gọi là hương dẫn hồn gọi quỷ. Thấy hành động liều lĩnh của tôi, Hà Hào Kiệt cười ha hà. Thằng nhóc, người thắp một lúc 6 nén, e rằng ác quỷ trong phạm vi trăm dặm đều sẽ tới đây. Ta có lệnh trong tay, còn ngươi thì chẳng có cách nào bảo vệ tính mạng. Đó gọi là chơi với lửa có ngày chớp cháy. Tôi cười lạnh, lệnh của ngươi có thể chịu nổi mấy trăm con quỷ, nhưng không biết có chịu nổi 1 vạn con không. Nụ cười của Hà Hào Kiệt đột ngột tắt ngúm, chợt nhận ra điều gì đó, giận dữ hét lên. Thằng nhóc, dập ngay hương gọi hồn đi, không thì cả hai ta đều phải bỏ mạng ở đây. Ai nói ta sẽ chết? Tôi cười nhếch mép. Hà Hào Kiệt thực sự hoảng hốt, ngươi có ý gì? Lúc này, gió âm nổi lên mạnh mẽ xung quanh, hàng loạt cô hồn dã quỷ tụ lại từ 4 phương 8 hướng, nhưng tôi chẳng chút lo sợ. Tôi muốn đánh cược một lần. Tôi lấy túi tiền, nắm một nắm tiền đồng giải ra, có tiền có thể khiến quỷ say cối.
Ai giết được lão đạo đó, tôi sẽ cho hắn 500 đồng tiền quỳ. Hàng loạt cô hồn dã quỷ lao tới chỗ tiền đồng, chưa chạm đất, những đồng tiền đã bị tranh giành hết sạch. Vô số cô hồn dã quỷ như được kích thích, lao vào tấn công Hà Hào Kiệt. Lệnh chú phát ra sức mạnh chặn đám quỷ lại, nhưng khi số lượng quỷ càng lúc càng nhiều, lệnh chú hoàn toàn mất hiệu lực. Bọn ác quỷ ngay lập tức xông vào Hà Hào Kiệt, chỉ nghe thấy tiếng hét thảm của Hà Hào Kiệt, rồi hắn ngã gục xuống đất. Cuối cùng, một ác quỷ nhỏ như đứa trẻ cầm một sợi hồn phách đưa lại gần. Tôi vội tắt 6 nén hương đen rồi lấy tiền đồng ném cho nó. Quỷ nhỏ đếm đủ 500 đồng mới hài lòng rời đi. Nhưng các ác quỷ khác vẫn chưa chịu đi. Tôi thầm nghĩ không ổn, nhớ đến trong sách dị văn âm dương có ghi, người sợ quỷ, nhưng quỷ cũng sợ người, người càng ác thì quỷ càng sợ. Nghĩ đến đây, tôi tỏ vẻ hung ác, quát lớn: các ngươi cũng có thể bị tiền mua mạng, cút đi hoặc hồn phách sẽ tan biến. Nghe thấy vậy, đám ác quỷ mới lần lượt rời đi, chỉ còn lại một sợi hồn phách lơ lửng trong không khí. Tôi lấy một tấm bùa phá sát ném vào nó, hồn phách của Hà Hào Kiệt lập tức tan biến. Sau đó, tôi bước tới bên xác Hà Hào Kiệt, ngồi xuống và bắt đầu lục soát. Tìm thấy một quyển sách bìa vàng, cuốn sách Ma Y Ngựa Quỷ, còn có một cái chuông và chiếc lệnh chú, ngoài ra là vài thứ linh tinh khác mà tôi không hiểu rõ, nhưng không có nghĩa là người khác không hiểu. Đừng giả chớt nữa, tôi lên tiếng, khiến tên đạo đồng mới lên tiếng. Không ngờ vẫn bị ngươi phát hiện, ngươi làm thế nào để phát hiện ra ta chỉ thử ngươi thôi. Tôi cười nhạt, rồi bổ sung thêm, nhưng ngươi cũng đừng buồn, dù sao lát nữa ta cũng sẽ chém ngươi thêm một nhát, cho chắc. Thủ đoạn tàn nhẫn, quả là chất liệu để tu luyện tà đạo. Đạo đồng cảm thán, rồi hỏi thêm một câu, ngươi có biết về tà đạo không? Tôi gật đầu. Biết chút ít, chủ yếu là những thuật tài như bùa chú, hại người trong vô hình. Nhưng chưa hiểu thấu đáo. Đạo đồng lập tức nói, tà đạo, về cơ bản là mối hận thù giữa thầy và trò. Đệ tử muốn giết thầy để đoạt pháp, thầy thì muốn dùng đệ tử luyện tà quỷ. Dạy nhưng không dạy hết, vì vậy trong tà đạo, thầy trò thường trở mặt, phản bội lẫn nhau. Đó chính là tà đạo. Tôi lên tiếng, vậy ngươi kể ra những chuyện này là muốn ta tha mạng? Đạo đồng lắc đầu. Với thủ đoạn của ngươi thì không thể tha ta được. Ta chỉ muốn hoàn thành định mệnh của mình. Tôi hơi cau mày. Đạo đồng tiếp tục nói, ta nghĩ về cuộc đời mình, có lẽ sẽ giống sư phụ ta, nhận một đệ tử rồi đấu pháp với người khác, nếu sống sót, phần lớn cũng sẽ bị đệ tử giết. Nhưng cuộc sống như vậy ta rất thích, vì ta là người của tà đạo. Vậy nên ta muốn thu đồ đệ, rồi sẽ bị đồ đệ giết. Tôi hiểu ý của đạo đồng, và tôi cũng cần phải mạnh lên, liền quỳ xuống, đệ tử Lâm Diệp bái kiến sư phụ. Sau 3 cái lạy, đạo đồng hài lòng gật đầu, bắt đầu giảng giải. Phép chấn môn của phái ngự quỷ chúng ta là ngũ hành ngự quỷ thuật. 5 quỷ này còn gọi là ngũ linh, muốn luyện ra ngũ linh, mỗi linh cần lấy mạng 100 người. Phải giết những người thuộc ngũ hành tương ứng mới luyện được. Sư gia ngươi cả đời cũng chỉ vì ngũ linh này mà tìm người để giết, cuối cùng lại rơi vào tay ngươi. Nghe vậy, tôi vô cùng kinh hãi, trong lòng đầy sửng sốt, vì ngũ linh này, lão đạo sĩ ấy đã giết tận 500 người. Đạo đồng kể từ khi phái ngự quỷ ra đời, đến thời huy hoàng, rồi nói đến thời suy tàn. Tôi cũng biết lệnh phù này chính là của trưởng môn phái ngự quỷ, còn cái chuông là chí bảo của môn phái, Ninh Sát Linh. Sau khi giải thích rõ ràng, đạo đồng tiếp tục, tà đạo ai cũng ghê tởm. Ngươi muốn gia nhập, sau này vẫn có thể theo chính đạo. Tôi cười nhẹ, chính đạo cũng được, tà đạo cũng không sao. Có sức mạnh trong tay, hành sự quyết đoán, ta không quan tâm nó là đạo nào. Đạo đồng gật gù, nở một nụ cười. Trong túi sư gia ngươi có hóa thi phù, hãy làm việc cần làm đi. Đệ tử Lâm Diệp, mời sư phụ yên nghỉ. Tôi quỳ xuống lạy một cái, rồi đứng lên nhìn đạo đồng, dùng đao chém xuống. Đạo đồng đã qua đời. Từ thi thể của Hà Hào Kiệt, tôi lục ra vài lá bùa. Tôi ném ra 2 lá, khiến thi thể của Hà Hào Kiệt và đạo đồng bắt đầu cháy, cuối cùng hóa thành tro bụi. Gió thổi qua, biến thành hư vô. Tôi cười khổ một tiếng, không ngờ việc đầu tiên tôi làm sau khi bái sư học nghệ lại là phản bội sư môn. Nhưng cũng coi như là đã bước chân vào nghề này. Buổi sáng, tôi về nhà trọ, tắm rửa xong rồi nằm trên giường, ngủ một giấc đến trưa. Tỉnh dậy thì trời đã xế chiều, tôi bắt đầu nghiên cứu cuốn sách Ma Y Ngựa Quỷ. Quán vắng khách, tôi dành trọn thời gian để tu luyện. 1 tuần trôi qua, tôi không chỉ mở được âm dương nhãn, mà còn thu phục được ngũ linh của lão đạo. Hiện tại tôi có thêm nhiều năng lực, có ngũ linh bảo vệ suốt 24 giờ, cảm thấy yên tâm hơn nhiều. Những ngày này tu luyện không ngừng nghỉ, cũng khiến tôi mệt mỏi. Bèn đi nghỉ sớm, sáng 9 giờ rưỡi, điện thoại đột nhiên reo. Tôi lấy điện thoại ra xem, là Trương Bảo Phong gọi đến. Tôi liền nghe máy, ông chủ Lâm, còn sống đấy chứ? Tôi ngáp dài, giọng uể oải. Còn sống, vẫn còn đang ngủ. Nghe thấy câu trả lời của tôi, Trương Bảo Phong ngơ ngác. Ông chủ Lâm, anh không phải đã đắc tội với người trong giới chúng ta sao? Nghe thấy câu trả lời của tôi, Trương Bảo Phong ngơ ngác. Ông chủ Lâm, anh không phải đã đắc tội với người trong giới chúng ta sao? Xong rồi. Tôi giết cả hai rồi. Tôi nói một cách uể oải. Trương Bảo Phong ở đầu dây bên kia không tin nổi. Anh giết cả hai à? Thật không đấy? Tôi cười nói, dĩ nhiên là thật rồi. Trương Bảo Phong bình tĩnh lại, rồi lên tiếng, ông chủ Lâm, anh rảnh không? 6 giờ rưỡi chiều gặp ở chỗ cũ. Tôi liền đồng ý ngay, hiện tại tôi rất cần các mối quan hệ trong giới này. Tôi đứng dậy đi vào phòng tắm.
Khi nhìn vào gương, tôi sững sờ, chỉ thấy gương mặt trong gương tái nhợt, quầng mắt đen rõ rệt, trông chẳng khác gì một kẻ nghiện ngập. Không lẽ đây là tác dụng phụ của việc tu luyện tà đạo? 6 giờ chiều, tôi lái chiếc xe tải cũ đến quán ăn của bà Mã. Vừa thấy tôi bước xuống xe, Trương Bảo Phong lộ vẻ ngạc nhiên. Ông chủ Lâm, mới có mấy ngày không gặp, sao trông anh yếu thế? Trương Bảo Phong há hốc miệng. Ông chủ Lâm, anh chẳng lẽ đã tu luyện tà đạo rồi sao? Tôi gật đầu. Bái một sư phụ, xem như đã nhập môn rồi. Trương Bảo Phong ngơ ngác. Tôi cười, chính là đồ đệ của lão đạo bị tôi trừ khử. Tôi cười, chính là đồ đệ của lão đạo bị tôi trừ khử. Trương Bảo Phong hoàn toàn sững sờ, sắp xếp lại suy nghĩ mới phản ứng kịp. Chớt tiệt, vừa bái sư mà đã giết cả sư phụ lẫn sư gia. Sư tử đồ hiếu, đúng là phong cách của tà đạo. Thấy Trương Bảo Phong có phản ứng vậy, tôi cười bất lực. Trương đạo trưởng, tôi cũng là bị ép buộc mới làm vậy. Hơn nữa tôi vốn lương thiện, dù là tà đạo thì cũng là tà đạo lương thiện. Trương Bảo Phong nhìn với vẻ không tin. Ông chủ Lâm, ngã nhập môn rồi, thì gọi nhau là đạo hữu nhé. Tôi gật đầu, sau đó vào đề chính. Lần này Trương đạo hữu gọi tôi đến là vì chuyện gì? Trương Bảo Phong không vòng vo, vốn định giới thiệu vài người trong nghề cho anh quen biết, nhưng không ngờ anh giờ đã tu luyện tà đạo rồi. Tôi không để ý. Trương đạo hữu, chính đạo chẳng phải cũng có người tốt kẻ xấu sao? Tà đạo cũng vậy thôi. Có sức mạnh trong tay, hành sự tâm định, là chính hay tà chẳng phải do mình quyết sao? Trương Bảo Phong gật đầu đồng ý, đang định dẫn tôi vào trong, bỗng như nhớ ra điều gì đó. Lâm đạo hữu, lát nữa vào trong có một vị đạo hữu có thể sẽ có địch ý với anh. Anh đừng để bụng, có phải vì tôi tu luyện tà đạo không? Tôi hỏi. Trương Bảo Phong cười khổ, gật đầu, nhưng không giải thích thêm. Cả hai bước vào quán, đi đến phòng riêng lần trước, thấy đã có 3 người ngồi bên trong. Trương đạo hữu, đây là người bạn anh muốn giới thiệu với chúng tôi sao? Người lên tiếng là một người đàn ông trung niên, thân hình cao lớn, vạm vỡ. Người bên cạnh ông ta là một lão đạo, có chòm râu dê. Người cuối cùng là một cô gái, cô ấy trông chỉ ngoài 20, nhưng có vẻ ngoài thanh thoát, trông như tiên. Khuôn mặt xinh đẹp cùng vẻ lạnh lùng, khiến cô ấy xứng với tử tiên nữ. Lâm đạo hữu, 3 vị này là... Trương Bảo Phong chưa kịp nói hết đã bị lão đạo râu dê ngắt lời. Nhìn tiểu hữu có đầy âm khí trên người, chắc là tu theo đạo quỷ, đạo hữu nói đúng. Tôi gật đầu, lão đạo râu dê chắp tay tự giới thiệu, quái môn phong thủy, khúc dân phú. Người đàn ông vạm vỡ cũng ôm quyền tự giới thiệu, phân nhánh chính nhất, các Tảo Sơn, Hoắc Khâu Sơn. Cô gái tuy có ánh mắt lạnh lùng, nhưng cũng nói, dòng thanh tĩnh, phái toàn chân. Tạ Như Yên, tôi cũng chắp tay, Lâm Diệp, chủ tiệm lẩu Diệp Lai Hương. Trương Bảo Phong ho nhẹ một tiếng, mọi người không cần để ý tiểu tiết, hãy ngồi xuống nói chuyện chính. Trương Bảo Phong ho nhẹ một tiếng, mọi người không cần để ý tiểu tiết, hãy ngồi xuống nói chuyện chính. 5 người ngồi xuống, lúc này Trương Bảo Phong mới nói ra lý do mời mọi người đến. Hóa ra Trương Bảo Phong nhận một vụ làm ăn, nhưng một mình không làm nổi, nên mới mời trợ giúp. Vừa trở về thì có người bạn giới thiệu cho tôi một vụ làm ăn. Nhà xưởng của một ông chủ gặp vấn đề, nhờ tôi giải quyết. Nhà xưởng này trong 1 tháng chết 7 người, nên phải tạm dừng hoạt động. Ông chủ đang lo lắng đến phát điên. 4 người bàn bạc xong, rồi nhìn về phía tôi. Khúc Dân Phú cười nói, Lâm huynh đệ, cậu vừa mới vào nghề, trải nghiệm thêm một chút cũng tốt. Hay là cùng đi với chúng tôi? Tôi lắc đầu từ chối, vừa mới vào nghề, chưa biết gì, đi thì chỉ thêm vướng chân. Trương Bảo Phong cười nói, Lâm huynh đệ, luyện công mà không đi thực tế, dù có luyện cũng ổn. Có đạo hữu Tạ ở đây, những thứ này không khó. Vừa nói xong, cả ba lại nhìn sang Tạ Như Yên, người nãy giờ im lặng. Rõ ràng, Tạ Như Yên có địa vị rất cao trong số họ. Tạ Như Yên vẫn lạnh lùng, tôi không có ý kiến. Nghe vậy, tôi mới gật đầu đồng ý, thật lòng mà nói, bản thân vừa mới bước vào nghề, chẳng biết gì. Trải nghiệm thêm cũng tốt. 5 người nhanh chóng đồng ý, Trương Bảo Phong dẫn đường, tôi lái chiếc xe van cũ đến nhà máy. Trên đường đi, Trương Bảo Phong ngồi ghế phụ nói, Lâm huynh đệ, đừng lo, có đạo hữu Tạ ở đây, việc này chắc chắn sẽ được giải quyết dễ dàng. Tôi tò mò hỏi, đạo hữu Tạ lợi hại lắm mà? Trương Bảo Phong chắc chắn gật đầu, Lâm huynh đệ, cậu mới vào nghề, chưa biết nhiều. Ngành chúng ta có một bảng xếp hạng, bảng địa và bảng thiên. Đạo hữu Tạ đứng đầu bảng địa. Nói xong, trên mặt Trương Bảo Phong hiện lên vẻ ngưỡng mộ, rồi lại cảm thán. Chẳng mấy chốc, chúng tôi đến một bãi đất trống gần nhà máy. Một người đàn ông trung niên mập mạp đã đợi lâu, Trương Bảo Phong đi trao đổi, còn mấy người chúng tôi thì quan sát xung quanh. Nhà máy có 3 mặt giáp núi, mặt sau giáp sông. Trận ngưng thủy tụ tài, tôi lẩm bẩm, tôi từng thấy trận phong thủy này trong sách Âm Dương Dị Văn Lục. Khúc Dân Phú bên cạnh tỏ ra ngạc nhiên, Lâm huynh đệ cũng biết phong thủy sao? Tôi lắc đầu. Không hiểu lắm, chỉ là từng đọc qua trong một cuốn sách, nhưng không chắc có đúng không? Đúng rồi, đây chính là trận tụ tài ngưng thủy. Khúc Dân Phú gật đầu, nhưng những cây liễu trên núi đã phá vỡ bố cục phong thủy này. Cây liễu có tác dụng tụ âm, ngưng sát, mà nước trong ngũ hành thuộc minh, minh thêm minh, không còn là trận tụ tài ngưng thủy nữa, mà là trận ngưng âm tụ sát. Khúc Dân Phú quả không hổ danh là bậc thầy phong thủy, nhìn thoáng qua đã thấy vấn đề. Theo lý mà nói, bố cục phong thủy này phải là do một cao nhân bố trí. Sơ suất đơn giản thế này không nên xuất hiện, đây không phải sơ suất, mà là cố ý. Lúc
Lúc này, Tạ Như Yên im lặng nãy giờ mới lên tiếng, nơi này mặt hướng đông, ánh sáng đầy đủ, lại có suối chảy quanh năm, không khí ẩm, là môi trường lý tưởng cho cây liễu sinh trường. Khúc Dân Phú chợt hiểu ra, nhìn lại cảnh vật xung quanh, hiểu thấu đáo hơn. Suýt nữa bị lừa, được đạo hữu Tạ nhắc nhở, đây không phải là vùng đất phong thủy tốt, mà là nơi tụ minh và chứa sát khí. Tạ Như Yên khẽ chau mày, nói, trận ngưng âm tụ sát đơn giản này không thể khiến 7 người chết liên tục trong một tháng. Chắc chắn có điều gì mờ ám. Lúc này, Trương Bảo Phong dẫn chủ nhà máy Phan Minh Hán đi tới, các vị đại sư. Tôi đợi ngóng đến sáng, ngóng đến chiều, cuối cùng cũng đợi được các vị đến. Đưa chúng tôi đi xem chỗ xảy ra chuyện. Tạ Như Yên hành sự nhanh gọn, vốn là người ít nói. 5 người được Phan Minh Hán dẫn đến bên hồ nước. Tôi lập tức mở mắt âm, xung quanh không có quỷ vật nào nhưng hồ nước thì âm khí dày đặc. Khí mình tụ lại ở hồ nước không tan, bên trong chắc chắn có gì đó. Hoắc Khâu Sơn nói, định nhảy xuống kiểm tra. Tôi đã ra tay trước. Thổ linh, chỉ thấy một bóng hình xuất hiện, biến thành hình người nhỏ rồi chui xuống đất. Thấy cảnh này, ánh mắt của Tạ Như Yên lập tức lạnh đi. Cậu là người của Ngự Quỷ môn. Khúc Dân Phú và Hoắc Khâu Sơn nhìn nhau, đều lộ vẻ kinh ngạc. Thấy ánh mắt lạnh lùng của Tạ Như Yên, tôi thành thật nói, gần đây có lão đạo muốn giết tôi phản công giết lại. Để tự bảo vệ mình, tôi kế thừa y bát của ông ta. Nghe vậy, Tạ Như Yên mới thu lại ánh mắt lạnh lùng. Chẳng mấy chốc thổ linh quay lại dưới chân tôi, biết được tin tức mà thổ linh mang về, tôi nhìn chằm chằm vào hồ nước nói, bên dưới có thứ gì đó, là một xác chết. Phan Minh Hán ở phía sau nghe vậy không dám tin, không thể nào, nhà máy của tôi chỉ có 7 người chết thôi. Thấy vẻ hoảng sợ của Phan Minh Hán, chúng tôi biết anh ta không nói dối. Nhìn từ tướng mạo, Phan Minh Hán không có nợ máu. Trước hết xem bên dưới là thứ gì rồi quyết định sau. Hoắc Khâu Sơn lên tiếng, tôi điều khiển thổ linh có thể tạm thời kiểm soát một khu vực đất nhỏ xung quanh. Chỉ nghe thấy một tiếng động ầm ầm, gạch dưới chân vỡ tan. Một cái hố sâu 5 mét xuất hiện, âm khí bốc lên, kèm theo ánh sáng xanh lục. Âm khí kinh khủng thế này, rốt cuộc thứ bên dưới là gì? Ông chủ Phan, để chỗ này cho chúng tôi xử lý, ông ra ngoài trước đi. Chúng tôi sẽ lo liệu. 5 người chúng tôi lần lượt nhảy xuống hố sâu. Khi nhìn thấy cảnh xung quanh, 5 người đều ngạc nhiên, còn tôi thì lạnh toát sống lưng, chỉ thấy một đống xác nằm bao quanh ngọn đèn, còn ngọn đèn phát lên lửa xanh kỳ quái.